Bọ ngựa là một con vật quen thuộc với tuổi thơ của rất nhiều đứa trẻ Việt Nam trước đây. Nhưng bây giờ trẻ con ở thành phố có lẽ là không bao giờ nhìn thấy bọ ngựa, mà trẻ con ở quê cũng hiếm khi nhìn thấy bọ ngựa. Bọ ngựa là một loài côn trùng gầy gò, dáng mảnh khảnh. Hồi xưa, trẻ con ở làng quê thường hay gặp bọ ngựa ở bờ rào, ở bụi chuối, ở luống rau, ở đám cỏ ở trên cây. Con côn trùng này có hai cặp trước như hai lưỡi dao, lúc nào cũng gập vào như đang chắp tay lạy Phật, nên dân gian mới gọi nó bằng cái tên mỹ miều, đó là bọ ngựa cầu nguyện. Thân hình của nó dài loằng ngoằng, đầu hình tam giác và cái đầu của nó có thể xoay được gần 180 độ, một khả năng hiếm có trong thế giới côn trùng. Nó quay đầu lia lịa, đôi mắt thì lồi ra, trông như là người ngoài hành tinh. Nó thường có màu xanh lục hoặc màu nâu và ngụy trang y như một chiếc lá. Nhưng đừng tưởng bọ ngựa hiền, bọ ngựa chính là sát thủ thượng thừa. Song sát thủ ấy đã được đưa vào sách đỏ Việt Nam. Tại sao lại có câu chuyện ngược đời như vậy? Trước hết hãy nói một chút về bọ ngựa. Bọ ngựa săn mồi theo kiểu mai phục, giống như một sát thủ kiên nhẫn và cực kỳ chính xác. Cách nó hành động có thể ví như là ninja phiên bản côn trùng. Lặng lẽ, nhanh như chớp và không cho con mồi bất kỳ một cơ hội nào để trốn thoát. Bọ ngựa có một cách săn mồi, đó là không chạy nhảy lung tung để mà tìm con mồi như là ruồi hay là kiến, mà nó chọn chiến thuật nằm im như tượng. Với màu sắc cơ thể giống hệt lá cây, hoa hoặc cành khô, bọ ngựa có thể ngồi yên trên một cành hoa hoặc một ngọn cỏ trong hàng giờ liền mà không bị phát hiện. Ví dụ, một con bọ ngựa màu xanh có thể ngồi giữa một luống rau, nhìn thoáng qua chẳng khác gì một chiếc lá dài. Trong khi đó, nó đang chăm chút quan sát từng chuyển động nhỏ xíu trong phạm vi vài chục cm xung quanh, nơi có thể là ruồi, có thể là muỗi, có thể là bướm hay thậm chí là một con dế lạc đường. Với đôi mắt kép rất lớn nằm hai bên đầu hình tam giác, mắt này cho phép nó nhìn lập thể, ước lượng khoảng cách, giống như một máy đo laser của tự nhiên. Không nhiều loài côn trùng làm được điều này. Nó không chỉ thấy chuyển động mà còn biết chính xác con mồi đang cách mình bao xa. Khi ruồi vừa hạ cánh lên một chiếc lá gần đó, bọ ngựa sẽ lập tức khóa mục tiêu bằng mắt, đầu nghiêng nhẹ về một bên, cặp chân trước từ từ gập lại như là lên cò súng. Và khi khoảng cách đủ gần, thường khoảng 5 cho đến 15 cm, tùy loài bọ ngựa sẽ lao tới với tốc độ cực nhanh. Đôi chân trước to khỏe như hai chiếc lưỡi hái lập tức được mở ra, vung lên và tóm chặt con mồi trong tích tắc. Chính đôi chân đó đã có hàng loạt gai nhọn giữ chặt nạn nhân không cho lối thoát. Đã vào tay của bọ ngựa thì gần như không con nào có cơ hội sống sót. Tốc độ vô mồi của nó chỉ mất khoảng 1/20 cho đến 1/100 của một giây, nhanh đến mức mắt người bình thường không kịp nhìn thấy chuyển động. Khác với nhiều loài khác giết mồi rồi mới ăn, bọ ngựa ăn sống luôn. Sau khi bắt được con mồi, nó dùng miệng nhai từ phần đầu hoặc phần bụng tùy vào sở thích. Ăn tới đâu, con mồi sẽ giãy giụa tới đó. Một con bọ ngựa có thể xơi trọn một con muỗi, con ruồi hay con bướm chỉ trong vài phút. Thậm chí với những con to như là dế hay ve sầu, nó còn mất cả vài chục phút nhâm nhi như là đang ăn buffet. Và điều thú vị đó là bọ ngựa không săn mồi lung tung, nó chỉ bắt mồi khi thực sự đói. Ngoài ra, nó còn biết cách né tránh những con mồi có độc hoặc quá to, vượt quá khả năng xử lý của mình. Tức là nó biết lượng sức của mình. Bạn có biết rằng bọ ngựa từng rất phổ biến hay không? Với những đứa trẻ con thế hệ 7X, 8X hoặc đầu 9X ngày xưa thì bọ ngựa rất phổ biến. Có một thời, bọ ngựa là bạn đồng hành của những người ở nông thôn Việt Nam. Cứ nhìn ra ruộng lúa, vườn rau là thấy bóng dáng của bọ ngựa. Trẻ con thì hay bắt bọ ngựa vào, bỏ vào lọ để xem nó đánh nhau, giống như là đấu bọ ngựa vậy. Người lớn thì chẳng cần bắt. Vì sao ư? Vì bọ ngựa chính là thiên địch của sâu bệnh. Nó giúp bà con nông dân tiêu diệt những loài phá hoại mùa màng mà không cần thuốc trừ sâu. Thế nhưng bây giờ lại có một chuyện ngược đời, đó là bọ ngựa đang ở trong sách đỏ. Vậy thì sách đỏ ở đây là gì? Sách đỏ Việt Nam, nghe cái tên thôi đã thấy nghiêm trọng. Màu đỏ lúc nào cũng nói lên những mức độ nghiêm trọng như vậy. Đây không phải là quyển sách để trang trí hay là sưu tầm, mà là danh mục quốc gia, cụ thể là danh mục của Việt Nam, ghi nhận những loài động vật và thực vật đang bị đe dọa tuyệt chủng. Nó giống như một bản danh sách cảnh báo khẩn cấp được biên soạn bởi các nhà khoa học để kêu gọi hãy bảo vệ những loài được ghi ở trong sách này, trong đó có bọ ngựa. Và sách đỏ thì chia mức độ nguy cấp thành nhiều cấp bậc: ít nguy cấp, sắp nguy cấp và cực kỳ nguy cấp, và cuối cùng đó là tuyệt chủng. Nếu một loài đã vào đây, tức là nó đang đi trên con đường mòn để dẫn đến sự diệt vong, nếu như không có biện pháp bảo vệ kịp thời. Ở Việt Nam, sách đỏ lần đầu tiên được công bố vào năm 1992, tái bản vào các năm sau đó, cập nhật liên tục danh sách những loài đang nguy kịch. Bọ ngựa hiện đang được xếp vào danh mục sắp nguy cấp trong sách đỏ của Việt Nam. Vậy sắp nguy cấp là như thế nào? Sắp nguy cấp ở đây được tính đó là bọ ngựa đã suy giảm đáng kể số lượng ở trong tự nhiên, thường từ 30 cho đến 50% trong vòng 1 đến 2 thập niên gần nhất.
Thứ hai, đó là bọ ngựa có môi trường sống bị thu hẹp nghiêm trọng, mất từ 30 cho đến 50% diện tích phân bố. Và thứ ba, đó là bọ ngựa đang chịu tác động lớn từ các yếu tố con người hoặc thiên nhiên, khiến xu hướng tồn tại trong tương lai của nó rất mong manh nếu không có biện pháp can thiệp. Và khi một loài đã bị liệt vào nhóm sắp nguy cấp, và nếu không có hành động bảo tồn cụ thể, thì nguy cơ sẽ tiến lên đến mức cao hơn, đó là mức nguy cấp, rồi đến mức cực kỳ nguy cấp. Điều đó có nghĩa là số lượng bọ ngựa sẽ ngày càng ít, không đủ để phục hồi quần thể trong tự nhiên. Môi trường sống của bọ ngựa sẽ bị phân mảnh, khiến chúng không còn chỗ sống hoặc không thể gặp nhau để sinh sản. Bọ ngựa cũng mất đa dạng gen, làm cho loài dễ bị nhiễm bệnh và giảm khả năng thích nghi. Trong trường hợp xấu nhất, nếu không được quan tâm, bọ ngựa có thể biến mất hoàn toàn ở Việt Nam trong vài chục năm tới, trở thành loài phải nhân giống trong phòng thí nghiệm để mà trưng bày và chỉ được xem trong phòng thí nghiệm hoặc xem trên video mà thôi. Nhưng tại sao bọ ngựa từ một loài rất phổ biến tại Việt Nam bây giờ lại đi vào sách đỏ? Thì câu trả lời nằm ở con người. Ngày nay môi trường sống của bọ ngựa đã bị thu hẹp trầm trọng. Những bụi cây, những bờ rào, những vườn rau ngày xưa đã biến thành nhà cao tầng, thành đường nhựa, thành những cánh đồng bón phân và phun thuốc theo giờ. Đầu tiên là thuốc trừ sâu. Dù không phải là mục tiêu, những bọ ngựa sống gần cây cối, săn côn trùng sẽ bị dính thuốc và chết oan ức. Không chỉ một vài con mà là hàng nghìn, hàng vạn con bọ ngựa bị xóa sổ mỗi mùa vụ. Thứ hai là mất môi trường sống. Không có chỗ trốn, không còn nơi săn mồi, bọ ngựa chỉ còn biết dạt về những vùng rừng núi xa xôi, nơi mà dân cư còn thưa thớt và ít hóa chất hơn. Và một nguyên nhân không ngờ khác là sưu tầm và buôn bán trái phép. Một số loài bọ ngựa hiếm có hình dạng kỳ lạ, màu sắc sặc sỡ, được giới chơi côn trùng săn lùng để nuôi cho thành một thú vui. Một con có thể được giao bán với giá vài trăm nghìn đồng, rồi cả triệu đồng ở trên mạng, dẫn đến tình trạng bắt bọ ngựa hàng loạt ngoài thiên nhiên. Và rồi, loài bọ ngựa mà chúng ta gặp suốt thời thơ ấu, giờ đây đang nằm trong sách đỏ Việt Nam với tình trạng sắp nguy cấp. Không đến mức tuyệt chủng ngay lập tức, nhưng đủ khiến giới khoa học và người yêu thiên nhiên phải lo lắng. Cụ thể hơn thì bọ ngựa đang ít đến mức nào? Thực tế thì không có con số thống kê cụ thể từng cá thể bọ ngựa, nhưng các nhà khảo sát tại các tỉnh Đồng bằng Bắc Bộ và Duyên Hải miền Trung cho thấy số lượng bọ ngựa đang sụt giảm đáng kể. Nếu như 20 năm trước, bạn chỉ cần đi dạo một vòng quanh ruộng là gặp vài con, thì ngày nay cả mùa hè cũng không thấy bóng dáng của một con bọ ngựa nào. Một số chuyên gia từ Viện Sinh thái và Tài nguyên Sinh vật cho biết, nhiều vùng từng có mật độ bọ ngựa cao thì giờ đã trắng bóng. Thậm chí trong cả những cánh rừng bảo tồn, việc bắt gặp bọ ngựa cũng không còn dễ dàng như trước. Với tốc độ đô thị hóa hiện nay, nếu không có biện pháp can thiệp thì chỉ vài thập kỷ nữa, bọ ngựa sẽ bị đẩy xuống nguy cơ nguy cấp hoặc thậm chí là cực kỳ nguy cấp. Và rồi, chúng ta sẽ chỉ còn thấy nó qua sách giáo khoa như khủng long ở trong viện bảo tàng. Câu chuyện bọ ngựa không phải là cá biệt. Có rất nhiều loài vật từng quen thuộc với làng quê Việt, từng sống chan hòa với con người, nhưng bây giờ cũng đang có nguy cơ bước vào sách đỏ hoặc đã ở trong sách đỏ. Đầu tiên phải kể đến ếch đồng, loài vật quen thuộc trong các bữa ăn, từ cháo ếch đến ếch xào xả ớt. Trước đây cứ mưa xuống là cả đồng ruộng rộn ràng tiếng kêu ộp ộp. Nhưng ngày nay, số lượng ếch giảm nhanh do thu bắt tràn lan và ô nhiễm nguồn nước. Một số loài ếch bản địa như là ếch giun, ếch cây đang trên bờ vực tuyệt chủng. Cua thì ngày xưa cũng rất phổ biến, nhưng hiện nay do đồng ruộng đã bị bê tông hóa, nước bị ô nhiễm và cạn kiệt, cua đồng không còn nhiều. Nhiều nơi đã phải nuôi cua để trong bể, từ đó mới có hàng mà bán, còn ngoài tự nhiên thì ít. Rồi đến chim sẻ, sếu đầu đỏ, vạc, chim én, những loài chim từng bay lượn khắp trời Việt Nam giờ cũng thưa dần. Chim sẻ, con chim nhỏ nhắn thường đậu trên dây điện, giờ thì cũng ít thấy. Sếu đầu đỏ trở thành một báu vật trời cho của vùng tràm chim, được bảo vệ nghiêm ngặt vì số lượng quá ít. Từng đàn chim hàng trăm con nay chỉ còn có vài cặp lẻ loi. Còn ở rùa ao, rắn nước, dế mèn, tất cả đều chung một số phận, từng là tuổi thơ, ngay lại trở thành những loài quý hiếm. Có thể nói là nhiều người mất đi tuổi thơ và chúng ta không biết rằng chúng ta đang mất đi rất nhiều loài sinh vật bên cạnh chúng ta. Thật ra thì câu chuyện này không phải là để than thở hay là tiếc nuối, nó một lời cảnh tỉnh. Bởi nếu không hành động thì bây giờ thì những gì thân quen sẽ chỉ còn là kỷ niệm mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn có kỷ niệm gì liên quan đến bọ ngựa hay không? Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.